Hoạt động lao động được tổ chức vào buổi chiều thứ 5 của hàng tuần theo kế hoạch. Hoạt động lao động lau dọn giá góc, đồ dùng và đồ chơi là một nội dung quan trọng đối với trẻ mẫu giáo 3 tuổi, giúp trẻ hình thành những thói quen gọn gàng ngăn nắp. Dưới sự hướng dẫn của cô giáo thì trẻ được tham gia những công việc đơn giản như lau kệ, sắp xếp đồ dùng đồ chơi đúng chỗ ở các giá góc, hay nhặt rác và giữ gìn vệ sinh lớp học. Qua hoạt động này thì trẻ không chỉ rèn luyện cho mình kỹ năng tự phục vụ mà còn biết trân trọng đồ dùng đồ chơi, có ý thức giữ gìn môi trường sạch sẽ. Đồng thời trẻ cảm thấy vui vẻ, tự tin khi được đóng góp một phần nhỏ bé vào việc làm đẹp cho không gian lớp học của chính mình. Và từ đó thì trẻ cảm thấy hào hứng, tích cực tham gia cùng cô giáo.